Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hôm đó, tôi và nam thần của trường vô tình bị nhốt trong kho lạnh. Anh ấy ôm chặt tôi vào lòng. Tôi lại cảm giác có vật gì đó cấn vào người mình. Lưu Tư Dạ, điện thoại của anh rơi vào tay tôi rồi. Hơi thở của anh dần trở nên dồn dập. Đôi mắt sâu thẳm như trời sao. Bàn tay siết lấy eo tôi mạnh hơn. Rồi anh cúi xuống, khẽ hôn lên trán tôi một cái, dịu dàng gọi, bảo bối. Tôi quên mang điện thoại. Sau khi trở về, tôi trốn trong chăn tìm kiếm, không dám đối mặt với anh. Ngày hôm sau, tôi lén lút rời khỏi nước, giấu kín mọi người. Về sau trong giới thượng lưu truyền tai nhau rằng người lạnh lùng như Lưu Tư Dạ, vì chịu không nổi nỗi nhớ mà mắc chứng ám nữ và rối loạn cuồng nộ. Bất cứ người phụ nữ nào đến gần anh đều không có kết cục tốt đẹp. Lần nữa gặp lại anh là tại một buổi xem mắt của anh. Người phụ nữ cất tiếng hỏi, Lưu tiên sinh, anh vẫn không quên được bạn gái cũ sao? Cô ấy đã biến 22 năm rồi mà. Khuôn mặt tuấn tú của anh phủ một tầng sương lạnh. Anh nhàn nhạt đáp, không liên quan tới thời gian. Người phụ nữ nhoẻn miệng cười, nếu như tôi nói tôi có thể chờ anh thì sao? Lưu Tư Dạ thản nhiên nói, ồ, quên nói với cô, tôi đã phế rồi. Người phụ nữ sững sờ, ý anh là gì? Chính là ý cô đang nghĩ đó. Anh khinh bỉ đáp, đôi mắt đen thẳm tràn đầy tịch mịch. Người phụ nữ còn đang lúng túng. Bỗng một giọng nói ngọt ngào thanh khiết vang lên, phá tan bầu không khí ngượng ngập này. Chị ơi, chị nên bỏ cuộc đi. Anh ấy không thích chị đâu. Để em thay chị nhé. Giọng nói quen thuộc ấy. Trong thế giới anh đã im lặng suốt 2 năm. Khoảnh khắc Lưu Tư Dạ cúi mắt xuống, toàn thân anh cứng đờ. Trái tim mục giữa trong lồng ngực như chậm rãi sống lại. Ánh mắt anh cuộn trào sóng ngầm. Gương mặt căng chặt. Đột nhiên ngẩng đầu nhìn về phía phát ra giọng nói. Cảm giác như cách cả một kiếp người. Thật sự là cô ấy đã trở về rồi. Bóng dáng kiêu ngạo ấy như một luồng ánh sáng chói lòa, xông thẳng vào tầm mắt anh. Đôi mắt cay xè ứa nước, cô là ai? Tôi khẽ mỉm cười, em á. Chính là bạn gái cũ của anh đó. Anh ấy chỉ đang miễn cưỡng ứng phó thôi. Chị không nhìn ra sao? Đừng phí thời gian lên người anh ấy nữa. Chị xứng đáng với những điều tốt hơn. Người phụ nữ tức giận, đứng bật dậy, xách túi rời đi trong uất ức. Tôi bật cười khẽ, ngồi xuống ghế đối diện. Ánh mắt đối diện anh, tựa như điện giật. Không khí xung quanh lập tức trở nên kỳ quái. Lưu Tư Dạ dán chặt ánh mắt vào tôi. Đây là ảo giác sao? Có lẽ là ảo giác thôi. Tư Dạ, anh nhớ em đến vậy sao? Tôi chống cằm, giọng ngọt ngào mềm mại. Nghe tiếng tôi, Tư Dạ khẽ run lên. Sau đó phát ra một tiếng cười khinh bỉ khàn đặc. Em còn dám quay lại gặp anh? Dưới bàn, những ngón tay dài siết chặt đến phát ra tiếng răng rắc. Anh cầm điện thoại, mở nhóm WeChat anh em, gửi đi một tin nhắn, mau tới giữ anh lại. Cô ấy quay về rồi. Tôi chớp mắt, em cũng rất nhớ anh, nên mới quay lại nè. Lưu Tư Dạ bật cười trầm thấp, nụ cười đầy vẻ mỉa mai. Nhớ nhiều đến mức nào? Rất nhiều. Ngày nào cũng nghĩ đến anh. Điện thoại trong tay anh suýt bị bóp gãy. Anh cảm thấy bản thân sắp mất kiểm soát. Môi mím chặt, toàn thân đau đớn như thiêu đốt. Cô là người đá tôi. Cô còn nhớ nhung cái gì? Lưu Tư Dạ gắt gao nhìn chằm chằm vào tôi, giống như sợ tôi lại bốc hơi khỏi nhân gian bất cứ lúc nào. Tôi suy nghĩ một chút. Chuyện 3 năm trước phức tạp lắm, không thể nói rõ trong 1-2 câu được. Sau này sẽ từ từ giải thích với anh. Ngay giây tiếp theo, rầm một tiếng, anh vỗ mạnh hai tay xuống bàn, vang lên tiếng động lớn. Anh đột ngột đứng bật dậy, ánh mắt giận dữ trừng thẳng về phía tôi, bộ dáng như muốn bùng nổ. Đúng lúc này, hai người anh em thân thiết của anh đã chạy tới. Tây Mộc tiến lại gần. Chỗ đông người, đừng động tay động chân. Dù gì cũng là con gái, phải giữ mặt mũi cho cô ấy. Bạch Tuấn Diễn và Lỗ Tư Hằng cùng bước nhanh đến, một người một bên, kéo lấy Lưu Tư Dạ đang như núi lửa sắp phun trào. Tôi nhìn anh như vậy, thật sự có hơi sợ. 2 năm không gặp, tính khí anh ấy càng bạo phát hơn xưa rồi. Bạch Tuấn Diễn kéo Lưu Tư Dạ đi. Lỗ Tư Hằng ra hiệu bằng ánh mắt. Lỗ Tư Hằng, đưa chị dâu về nhà trước. Hôm nay không thích hợp bàn chuyện gì hết. Mọi người bình tĩnh lại đi. Tôi cứ thế nhìn Lưu Tư Dạ bị kéo đi, bĩu môi, không vui. Con nhỏ giọng lẩm bẩm, em thật sự rất nhớ anh mà. Ở bãi đỗ xe, Bạch Tuấn Diễn nhìn Lưu Tư Dạ dần lấy lại bình tĩnh, không nhịn được mở miệng. Này,
Anh cũng là đàn ông mà. Thật sự muốn ra tay với chị dâu à? Ra tay với cô ấy? Lưu Tư Dạ liếc hắn một cái lạnh như băng, như đang nhìn một kẻ ngốc. Vậy thì sao anh gọi bọn tôi tới kéo anh lại? Lưu Tư Dạ thản nhiên đáp. Sợ mất kiểm soát, xử cô ấy ngay tại chỗ. Bạch Tuấn Diễn cạn lời. Đúng là đồ cầm thú. Nhưng anh còn bị chứng ám nữ mà. Đột nhiên, anh vung tay đấm thẳng một cú. Bạch Tuấn Diễn nhanh nhẹn né tránh, mặt mày ngạc nhiên. Chứng ám nữ của anh đâu phải do tôi gây ra. Đánh tôi làm gì? Lưu Tư Dạ nheo mắt, giọng lạnh như băng. Chính mày gạt tao đi xem mắt. Bạch Tuấn Diễn cười gượng. Chẳng phải là lão gia nhà anh nhờ tụi tôi sao? Tụi tôi cũng chỉ vì tốt cho anh mà. Đưa cô ấy về Giang Phủ số 1 cho tao. Nếu còn dám chạy, anh sẽ trực tiếp đánh gãy chân em. Anh quay người, bước về phía xe của mình. Bạch Tuấn Diễn giờ khóc giờ cười. Sao anh lúc nào cũng thô lỗ như vậy? Đó là trái tim của anh đấy, anh nỡ lòng nào? Cút, Giang Phủ số 1. Tôi được Lỗ Tư Hằng đưa đến căn biệt thự kiểu Pháp này. Đây là nơi ở của Lưu Tư Dạ. Vừa mở cửa xe bước xuống, tôi đã thấy hai vệ sĩ đang đứng chờ từ lâu. Tôi khẽ nhíu mày. Lưu Tư Dạ định nhốt tôi sao? Em nghĩ anh ấy sẽ cho em cơ hội chạy trốn sao? Lỗ Tư Hằng cười khinh bỉ. Tôi không đáp lại. Băng qua khu vườn, bước vào biệt thự. Phía sau vang lên giọng cảnh cáo của Lỗ Tư Hằng. Nếu em không định cùng anh ấy tiến tới, tốt nhất đừng hành hạ anh ấy nữa. Anh ấy đã gần như sụp đổ rồi, gần như phế nhân rồi. Bóng lưng tôi cứng đờ. Nhớ lại lúc ở nhà hàng, tôi đã nghe Lưu Tư Dạ nói mình đã phế. 2 năm qua, rốt cuộc người đàn ông ấy đã trải qua những gì? Khuôn mặt nhỏ của tôi dần tái nhợt, ánh mắt bối rối. Sao vậy? Bởi vì em rời đi, anh ấy mắc chứng rối loạn tâm lý nặng, mất ngủ, ám nữ chứng, tính khí bạo, thậm chí chỉ cần phụ nữ tới gần, anh ấy sẽ buồn nôn, nôn mửa. Lỗ Tư Hằng nói xong, lại bổ sung thêm. Nói thẳng, em đã giáng cho anh ấy một cú đả kích quá nặng nề. Mà tính anh ấy vốn cực đoan, cố chấp. Ánh mắt tôi tràn ngập chấn động. Hồi lâu không thể hoàn hồn. Không biết qua bao lâu, tôi mới khẽ mở miệng. Em sẽ không bao giờ rời xa anh ấy nữa. Tôi quay người, bước vào biệt thự. Trong lòng âm thầm thề nguyện, tôi sẽ khiến Lưu Tư Dạ hồi phục trở lại. Tôi đã tổn thương lòng tự trọng của một người đàn ông, nhất là Lưu Tư Dạ, một thiên tri kiêu tử, như thể từ độ cao vạn mét bị rơi xuống đất. Sau khi tôi vào nhà, Lỗ Tư Hằng lái xe rời đi. Ngay sau đó, một chiếc Rolls Royce Phantom màu đen chậm rãi đỗ trước cổng biệt thự. Cửa kính xe hạ xuống, lộ ra gương mặt tuấn mỹ tuyệt luân của Lưu Tư Dạ. Anh lặng lẽ nhìn ánh đèn trong biệt thự, không biểu cảm. Anh rút một điếu thuốc, ngậm trên môi rồi châm lửa. Đốm đỏ lập lòe trong màn đêm. Anh tựa lưng vào ghế, ánh mắt lạnh lẽo dán chặt vào ô cửa sổ phòng ngủ. Trong mắt đen đặc ấy tràn ngập sự chiếm hữu mãnh liệt. Trong 2 năm tôi rời đi, anh học cách hút thuốc, nhưng chỉ khi lòng phiền muộn mới rút ra. Trong đầu anh hiện lên cảnh tượng gặp lại tối nay. Tôi dường như chẳng thay đổi gì so với 2 năm trước, thậm chí còn xinh đẹp hơn. Thân hình mềm mại uyển chuyển, làn da trắng mịn, khuôn mặt diễm lệ. Đột nhiên, anh bật cười tự giễu, cảm thấy chính mình thật nực cười. Anh gần như tự hủy hoại bản thân, mà tôi lại sống vui vẻ đến vậy. Thật đúng là châm biếm. Cả đêm mất ngủ, anh phải tự mình trông chừng mới yên tâm. Sáng hôm sau, 7 giờ tôi đã tỉnh. Sau khi rửa mặt thay đồ, tôi vừa xuống cầu thang đã thấy có người ngồi trong phòng khách. Tim tôi bỗng thắt lại, bước chân chậm dần. Cuối cùng cũng nhìn rõ khuôn mặt tuấn mỹ ấy. Anh dường như đang nhắm mắt dưỡng thần. Trong không khí vương nhẹ mùi rượu nhàn nhạt. Anh đã uống rượu, hơn nữa vẫn mặc bộ đồ tối qua. Chợt nhớ tới lời Lỗ Tư Hằng nói về chứng mất ngủ. Chẳng lẽ anh thức trắng cả đêm? Anh không ngủ suốt đêm à? Đột nhiên, Lưu Tư Dạ mở mắt, đôi mắt đen kịt nhìn tôi. Không buồn ngủ, cũng không muốn ngủ. Tôi vừa định mở miệng, anh đã lạnh lùng cắt ngang. Em trở về làm gì? Em nói rồi mà, em nhớ anh. Tôi vừa định ngồi xuống cạnh anh, đã nghe tiếng anh lạnh nhạt mà lười biếng. Tránh xa anh ra. Tôi khẽ nhắm mắt, ngồi xuống sofa đối diện, mỉm cười. Em trở về rồi. Muốn quay về bên anh. Khóe môi anh nhếch lên nụ cười châm chọc. Ánh mắt lạnh lùng nhìn tôi. Lưu Tư Dạ, anh nghĩ em coi anh như khách trọ, thích thì đến,
Không thích thì đi sao? Bầu không khí trong phòng khách rộng lớn trở nên gượng gạo. Khí thế áp bức của anh bao trùm cả biệt thự. Tôi nhẹ nhàng lắc đầu. Vậy nên em đến để theo đuổi anh. Lưu Tư Dạ bật cười khẽ. Trong tiếng cười có chút mỉa mai. Theo đuổi anh? Nếu anh có người khác thì sao? Nhưng anh không có. Tối qua anh còn đi xem mắt. Nói với cô gái kia rằng anh vẫn chưa quên bạn gái cũ. Chỉ bằng lời đàn ông thôi sao? Anh rút ra một điếu thuốc, ngậm trên môi, châm lửa bằng bật lửa. Làn khói phả về phía tôi bên kia. Xuyên qua lớp khói, tôi ngẩn người trong chốc lát. Anh bắt đầu hút thuốc rồi sao? Dù dáng vẻ anh hút thuốc rất đẹp, cực kỳ mê người, nhưng tôi vẫn không thích. Anh không đáp lời, chỉ khẽ nheo mắt, điếu thuốc kẹp nơi môi mỏng. Ngũ quan tuấn tú như phủ một tầng khí lạnh. Anh ngả người ra sau ghế. Tôi nhìn thấy sự mỏi mệt nơi khuôn mặt tuấn mỹ ấy, cảm thấy nhói lòng. Vì sao cả đêm anh không ngủ? Ngủ sẽ mơ thấy em. Trong mơ, anh đã bóp chết em vô số lần rồi. Anh cất giọng thản nhiên, như đang thuật lại một câu chuyện cũ. Tôi khẽ run lên. Em yêu anh, luôn luôn yêu anh. Xin đừng tự giày vò mình như vậy nữa. Nhưng câu sau tôi không thể thốt ra, bởi đáp lại tôi là một tiếng cười khinh miệt của anh. Em không yêu anh. Nếu yêu, em sẽ không bỏ rơi anh suốt 2 năm trời rồi mới nhớ ra. 3 từ anh yêu em ấy, nếu không xuất phát từ trái tim, nghe chỉ thấy buồn nôn. Anh cố ý nhấn mạnh 2 chữ buồn nôn đầy cay nghiệt. Những năm qua, em đã lại còn không biết đã nói những lời đó với bao nhiêu người đàn ông rồi. Nghĩ tới đây, Lưu Tư Dạ lập tức cảm thấy buồn nôn. Anh bật dậy, bước dài về phía phòng tắm. Ngay khoảnh khắc đóng cửa lại, bên trong vang lên tiếng nôn mửa và tiếng nước xối ào ào. Sắc mặt tôi ngồi trên sofa lập tức tái nhợt. Thật sự nghiêm trọng đến mức này sao? Nếu cứ tiếp tục chịu đựng, thân thể của Lưu Tư Dạ e rằng sẽ thật sự sụp đổ. Tôi hiểu điều đó, nên nói, buổi trưa em sẽ mang cơm cho anh. Tôi thản nhiên nói xong, rồi đặt hộ chiếu cùng chứng minh thư trước mặt anh. Đây, giao cho anh. Em sẽ ra ngoài ở, nhưng em sẽ không bỏ trốn. Người đàn ông lạnh lùng cúi mắt, liếc nhìn hộ chiếu và chứng minh thư, thản nhiên đáp, không cần. Anh có thể cho người theo dõi em. Yên tâm đi, em sống chung với cô gái bên cạnh Bạch Tuấn Diễn thôi mà. Tôi chớp mắt, tỏ vẻ vô tội. Lưu Tư Dạ, thân là bạn gái cũ, em cũng khá kiêu ngạo đấy. Tôi kiêu hãnh hơi ngẩng cằm. Môi anh đào khẽ cong lên mê người. Buổi trưa em sẽ mang cơm cho anh. Giờ em đi đây, để vệ sĩ đưa em. Nói xong, tôi tự nhiên đứng dậy, quay người rời khỏi phòng ăn. Ngay sau đó, vệ sĩ bước vào phòng. Lưu gia, tiểu thư Giang bảo chúng tôi đưa cô ấy đi. Lưu Tư Dạ lạnh giọng, bảo vệ cô ấy. Giám sát 24 giờ. Vệ sĩ lập tức nhận lệnh. Thủy Ánh Hoa Đình. Tôi được đưa tới khu chung cư này. Đi thang máy lên tầng 17. Nhập mật mã rồi bước vào nhà. Trong phòng khách, Lan Kha đang ngồi trên sofa xem phim Hàn. Liếc mắt nhìn tôi. Cả đêm không về, chẳng phải cùng Lưu gia lửa bốc cháy, khó nhịn được sao? Tôi thay dép đi trong nhà, đổ người xuống sofa, dựa vào vai Lan Kha. Ánh mắt mông lung. Lan Kha, Lưu Tư Dạ chắc hận em đến tận xương rồi nhỉ? Không lẽ còn phải cảm kích em vì đã đá anh ta sao? Tôi nhìn chăm chăm vào màn hình tivi, ánh mắt vô hồn. Em sẽ khiến anh ấy hồi phục. Lan Kha bỗng nhiên lên tiếng hỏi. Thật sự muốn biết tại sao em lại đối xử với Lưu gia như vậy? Em cũng đã 21 tuổi rồi, không còn là trẻ con nữa. Có thể thành thật với chị được không? Tôi lặng lẽ ngồi thẳng dậy, cơ thể thoáng hiện vẻ bất lực. Nếu em nói với chị là em bị bắt cóc, chị tin không? Hiển nhiên, Lan Kha tỏ vẻ khinh thường. Bị bắt cóc 2 năm mà không đòi tiền chuộc, cũng không báo cho gia đình. Vậy bắt cóc có ý nghĩa gì? Hơn nữa trông em còn đẹp hơn xưa, chẳng giống bị ngược đãi chút nào. Tôi khẽ thở dài, không muốn nói thêm. Buổi trưa, trong văn phòng tổng giám đốc tập đoàn Hoành Trung, Lưu Tư Dạ đã tắm rửa, thay một bộ đồ mới, ngồi trên ghế sau bàn làm việc, đang ký kết tài liệu. Điện thoại đặt bên cạnh bỗng rung lên. Anh mở nhóm chat anh em trên WeChat. Bạch Tuấn Diễn, tối qua ánh trăng đẹp quá hà. Đỗ Tư Hằng, cái gì vậy? Ký Hạo Xuyên, chị dâu nhỏ quay về rồi. Má ơi, tối qua em lỡ mất một vở kịch hay rồi. Cố Lưu Thành, Lưu Tư Dạ,
Nếu anh còn là đàn ông thì phải hành cho chị ấy khóc lên. Bạch Tuấn diễn, mấy người im đi. Chị dâu nhỏ quay về là để xin quay lại đó. Lưu Tư Dạ, ai nói tôi muốn tái hợp với cô ấy? Cả nhóm anh em cùng trợn trắng mắt. Ký Hạo Xuyên, ha ha. Có giỏi thì đổi ảnh đại diện đi cái đã. Nhìn biên thái vãi. Ảnh đại diện WeChat của anh là hình một cô bé xinh xắn mặc váy công chúa trắng, cột hai búi tóc dễ thương. Phía sau là Disneyland. Đó là Giang Ái Ân 5 năm tuổi. Lưu Tư Dạ, không đổi. Đúng lúc này, điện thoại nội bộ reo lên. Lưu Tư Dạ đặt điện thoại xuống, lười tranh luận với bọn họ, ấn nút nghe máy. Giọng nữ thư ký vang lên. Lưu tổng, cô Ôn Noãn lại tới. Không ngăn nổi cô ấy. Ngay sau đó, cửa văn phòng bị gõ. Chưa đợi trả lời đã tự ý đẩy cửa bước vào. Lưu Tư Dạ tắt máy, ngẩng đầu nhìn người phụ nữ tiến vào. Ôn Noãn mỉm cười nói, Tư Dạ, cùng ăn trưa nhé. Ôn Noãn mặc một chiếc váy trắng, dịu dàng như tên gọi. Nhưng anh lãnh đạm từ chối, thậm chí không thèm liếc cô một cái. Nên anh không thấy được nỗi đau vụt qua trong mắt Ôn Noãn. Cô nhanh chóng nở nụ cười. Nói gì thì anh cũng đi xem mắt tối qua, chứng tỏ anh định bắt đầu cuộc sống mới rồi đúng không? Cuối cùng Lưu Tư Dạ cũng ngẩng đầu nhìn Ôn Noãn, giọng nói trầm thấp lạnh lùng, đừng lãng phí thời gian lên người tôi. Em nguyện ý. Ôn Noãn cắn môi, không cam lòng. Người đàn ông tiếp tục ký tài liệu, hờ hững đáp, tùy cô. Điện thoại nội bộ lại vang lên lần nữa. Anh duỗi tay nhấn nút nghe máy. Giọng thư ký run rẩy vang lên, Lưu tổng, tiểu thư Giang tới rồi. Cho cô ấy vào. Ôn Noãn còn đang tò mò, Giang tiểu thư là ai? Thì từ sau lưng vang lên một giọng nói lạnh lùng mà mềm mại, Ôn Noãn, cô thật vô dụng. Vị trí tặng cô suốt 2 năm, mà cô vẫn chẳng tiến bộ nổi. Tôi xách theo hộp cơm giữ nhiệt bước vào khu tiếp khách, đặt hộp cơm lên bàn trà, khẽ vuốt váy. Thanh Lịch ngồi xuống sofa. Giọng nói đó khiến Ôn Noãn kinh ngạc quay phát lại. Quả nhiên nhìn thấy tiểu yêu tinh đã biến mất suốt 2 năm. Giang Ái Ân, em quay lại rồi. Tôi khẽ mỉm cười, ánh mắt trong veo vô tội. Em về rồi. Vậy cô có thể đi được rồi. Đừng quấy rầy bạn trai cũ của tôi. Ôn Noãn quay đầu nhìn về phía người đàn ông ngồi sau bàn làm việc. Cảm xúc của Lưu Tư Dạ có phần mất kiểm soát. Ra ngoài, hai từ lạnh băng khiến trái tim Ôn Noãn lạnh ngắt. Lưu Tư Dạ cau mày, trong đôi mắt đen sâu thẳm lướt qua một tia khó chịu, nhưng vẫn trầm mặc không nói. Ôn Noãn phẫn nộ quay người rời đi. Sau tiếng cửa đóng, văn phòng lại trở nên yên tĩnh. Yên tĩnh đến mức quái dị. Tôi lấy từng món trong hộp cơm giữ nhiệt ra, bày biện gọn gàng. Qua đây ăn đi. Lưu Tư Dạ đứng dậy, vòng qua bàn làm việc, đi tới khu vực tiếp khách, ngồi xuống đối diện với tôi. Tôi đưa đũa cho anh. Anh tin lời Ôn Noãn nói à? Em nghĩ sao? Anh khinh thường hỏi lại. Chắc là tin rồi, nếu không đã không im lặng như vậy. Tim tôi chua xót, nhói đau. Lưu Tư Dạ nhận lấy đũa, nhìn bữa ăn 4 món một canh trước mặt. Rất tinh tế, rất có tâm. Hẳn là đã tốn không ít thời gian. Anh nếm thử một món, hương vị không tệ. Ngước mắt lên, anh bắt gặp ánh mắt chờ mong của tôi. Cuối cùng thốt ra 2 chữ, cũng được, tin em lần này nhé. Em sẽ ngoan ngoãn mà. Tôi nghiêm túc nhìn thẳng vào gương mặt tuấn tú của anh, chậm rãi nói. Lưu Tư Dạ tiếp tục ăn, vẫn lãnh đạm thờ ơ. Anh không nghĩ sẽ quay lại với em. Trái tim tôi như dạn nứt thêm một phân, nhưng tôi vẫn cười ngọt ngào. Anh có nghĩ hay không là chuyện của anh, em theo đuổi hay không là chuyện của em. Ai cũng không có quyền can thiệp ai, đúng không? Người đàn ông trầm mặc, tiếp tục yên lặng ăn cơm. Dù sao anh cũng là kiểu người ăn không nói, ngủ không lời. Vết thương quá sâu, dù bề ngoài đã lành, nhưng bên trong vẫn chưa nguôi giận hoàn toàn. Nếu lặp lại một lần nữa, có lẽ anh thật sự sẽ tu hành mất. Tôi vẫn nhìn anh ăn, nhìn càng lâu càng xót xa. 2 năm qua, anh có thật sự ăn uống đàng hoàng không? Ăn cơm mà như uống thuốc vậy, chẳng có chút cảm giác thèm ăn nào. Anh không ăn à? Lưu Tư Dạ đột nhiên nhìn sang tôi. Em bị trầm cảm ăn rồi, giờ đến lượt anh ăn đấy. Còn món canh này, em hầm 3 tiếng đồng hồ. Anh nếm thử đi, nếm thử. Lưu Tư Dạ cười khẩy một tiếng, giọng đầy châm biếm. Ăn xong rồi mới nhớ tới đưa cho tôi. Cái cô gái này, trong lòng vĩnh viễn chẳng có tôi, lúc nào cũng xếp tôi sau cùng. Sao anh lại trở nên nhỏ mọn thế này?
Tôi vẫn kiên nhẫn giải thích. Em chuẩn bị cơm cho anh xong, phát hiện còn thừa một ít, nên ăn luôn trước khi tới thôi. Lưu Tư Dạ không nói thêm, im lặng ăn hết bữa trưa. Sau đó, anh ngả người lên sofa, giọng lười nhác hỏi, buổi chiều em tính làm gì? Tôi cũng lười biếng tựa vào sofa, vươn vai uể oải. Em định theo anh đi làm. Vài ngày tới em sẽ bận đấy. Lưu Tư Dạ nheo mắt nhìn tôi, bận gì? Em tham gia tuyển chọn idol đó. Đến lúc đó nhớ bỏ phiếu cho em nhé. Ủng hộ bạn gái cũ của anh nè. Ai cho em tham gia? Anh nhíu mày. Tôi mở to đôi mắt lấp lánh. Kiếm tiền tự nuôi thân chứ sao? Nếu không, anh cho em tiền đi. Dù sao tài khoản ngân hàng của tôi cũng đang thảm hại lắm. Và lại, em cần độ phủ sóng lớn nhất, để không ai có thể dễ dàng xóa sổ em nữa. Lưu Tư Dạ quét mắt nhìn tôi, giọng lạnh nhạt, không cho, dứt khoát, vô tình. Tôi thật sự buồn bã. Anh lập bao nhiêu quỹ từ thiện. Em cũng từng là bạn gái anh, cũng từng khiến anh vui vẻ. Sao anh đối xử với em như vậy? Dù tôi vốn không mong chờ gì, nhưng sự từ chối không do dự ấy khiến tim tôi lạnh đi mấy phần. Không cho, anh vẫn lãnh đạm. Cho em tiền, chẳng khác nào để em biến mất lần nữa. Nằm mơ, Lưu Tư Dạ thầm nghĩ. Lần này cô quay về, chắc cũng chỉ vì hết tiền. Tôi mím môi uất ức, cái miệng nhỏ nhắn khẽ cong lên, giọng nói cũng mang theo uất ức. Vậy lúc em không có đồ mặc, anh tài trợ cho em 2 bộ được không? Được. Lưu Tư Dạ cau mày. Bạn gái cũ của anh giờ thê thảm vậy sao? Tôi lập tức vui vẻ, nở nụ cười ngọt ngào. Em biết mà, anh vẫn thích em nhất. Khóe môi Lưu Tư Dạ nhếch lên một nụ cười nhạt, giọng châm chọc. Thích em chỗ nào? Thích tất cả mọi thứ về em. Tôi kiêu ngạo ngẩng cao cằm, nhìn thẳng vào mắt anh. Lưu Tư Dạ im lặng, ánh mắt sâu thẳm chăm chú nhìn tôi. Gương mặt hình trứng ngỗng xinh đẹp kia khiến lòng anh nổi sóng. Chính vì quá yêu cô, mới dung túng cho cô mọi thói hư tật xấu. Anh đột nhiên đứng dậy, quay trở lại sau bàn làm việc, tiếp tục cuộc sống tổng tài bận rộn. Tôi dựa trên sofa, nhìn anh chăm chú làm việc. Điện thoại liên tục vang lên. Anh bận rộn trao đổi, nhưng giọng điệu lại lạnh giá như nơi cực Bắc. Ánh mắt tôi thoáng lóe sáng, đột nhiên đứng dậy, đi tới bàn làm việc, ngay lập tức thu hút sự chú ý của người đàn ông. Làm gì đấy? Anh lạnh lùng ngẩng đầu nhìn tôi. Tôi lấy từ ống bút một cây bút và vài tờ giấy bỏ đi. Tôi cười, không sao đâu, anh cứ tiếp tục bận đi, em tự chơi chút thôi. Sau đó, tôi quay về sofa. Lưu Tư Dạ nhìn dáng vẻ ngoan ngoãn của tôi, ánh mắt tối lại thêm vài phần. Chỉ cần có cô ở đây, anh căn bản không thể tập trung làm việc. Điện thoại bàn lại vang lên. Anh ấn nút nhận cuộc gọi. Lưu Tổng, phòng họp đã chuẩn bị xong rồi. Mọi người đều đã đến đông đủ. Ngài có thể dự cuộc họp được không? Anh cầm lấy tập tài liệu trên bàn, đứng dậy bước tới trước mặt tôi. Anh đi họp khoảng 2 tiếng. Tôi gật đầu, được. Em đợi anh ở đây. Lưu Tư Dạ nhàn nhạt đáp lại, quay người rời khỏi văn phòng. Trước khi đi còn dặn thư ký, nhìn cho kỹ, một bước cũng không cho rời khỏi. Thư ký lập tức đứng dậy gật đầu. 2 tiếng sau, cửa văn phòng bị đẩy ra. Đôi chân dài của Lưu Tư Dạ bước vào. Trong đôi mắt đen kịt dường như có chút sốt ruột. Thấy tôi đang nằm ngủ ngon lành trên sofa, sự căng thẳng trong người anh mới dần tan biến. Anh bước tới bàn làm việc, ấn nút nội tuyến, đem một tấm chăn vào đây. Lưu Tư Dạ nhìn tôi đang ngủ say, khóe môi khẽ cong lên một đường cong tao nhã. Ánh mắt anh chợt rơi xuống, thấy vài tờ giấy vẽ bằng bút nước đặt trên bàn trà. Anh khẽ nhíu mày, đưa tay thon dài cầm lấy. Trên đó vẽ cảnh anh đang ngước mắt nhìn về phía tôi đang ngủ. Thì ra lúc nãy lấy giấy bút là để vẽ anh. Nét vẽ mang phong cách thiếu nữ, lãng mạn và ấm áp. Vẽ dáng vẻ anh lúc làm việc, kể cả biểu cảm nhíu mày khó chịu cũng được tái hiện sinh động. Lúc này, tiếng gõ cửa vang lên. Thư ký mang chăn bước vào. Lưu Tư Dạ ra hiệu để thư ký đắp chăn cho tôi. Anh chăm chú nhìn những bức tranh, chìm trong trầm tư. Vẽ giống anh không? Bỗng giọng nói mơ màng của tôi vang lên. Lưu Tư Dạ ngẩng đầu nhìn lại. Anh lạnh nhạt, không giống. Tôi quấn chăn ngồi dậy, khẽ hừ một tiếng, miệng thì chê, nhưng trong lòng thì thích. Giữ lấy đi, em biết anh rất thích. Lưu Tư Dạ bày ra vẻ mặt khinh thường. Vẽ xấu như vậy,
Tôi phủi chăn trên người, đứng dậy cầm lấy tranh, đi tới bàn làm việc, cứng rắn nhét vào ngăn kéo. Phải giữ lại, không được phép từ chối. Lưu Tư Dạ nhìn tôi. Giang Ái Ân, em bây giờ lấy tư cách gì mà ngang ngược như vậy? Biết mà, không cần anh nhắc lại. Em là bạn gái cũ mà anh ghét nhất. Tôi chẳng để tâm, ngồi trở lại sofa. Ánh mắt liếc thấy điện thoại của anh. Tôi cầm lấy điện thoại, vừa thấy màn hình khóa, tim tôi lại nhói lên dữ dội. Màn hình khóa vẫn là ảnh tự sướng của tôi, làm mặt quỷ trước ống kính, vừa tinh quái vừa ngọt ngào. Điện thoại anh vẫn để tấm hình này sao? Xấu quá đi, đổi tấm đẹp hơn đi. Tôi có chút oán trách, nhanh tay nhập mật mã. Vẫn là ngày sinh nhật của tôi. Lòng tôi dịu xuống một chút. Màn hình chính lại khiến tôi run lên. Là ảnh tôi đang ngủ, nghiêng đầu, lông mi dày cong vút. Đã không nhớ nổi chụp khi nào. Tôi nhíu mày nhìn người đàn ông đối diện. Sao anh không dùng ảnh đẹp của em, mà toàn lấy ảnh ngủ với làm mặt xấu? Giọng Lưu Tư Dạ lạnh lùng vang lên. Đó mới là em thật sự. Cũng đúng, ảnh đẹp đều là cố ý tạo dáng. Đổi ảnh thì khác nào phá vỡ hình tượng trong mắt anh. Tôi vừa lẩm bẩm, vừa định đổi màn hình khóa và hình nền. Lưu Tư Dạ đột nhiên đứng bật dậy, giật lấy điện thoại từ tay tôi, không cẩn thận chạm vào ngón tay tôi. Anh lập tức rụt tay lại. Cơn buồn nôn dâng lên tận cổ. Anh cố gắng kìm nén. Khoảnh khắc khó chịu ấy không thoát khỏi ánh mắt tôi. Chỉ là chạm nhẹ thôi, cũng khiến anh khó chịu đến vậy. Tình trạng đã nghiêm trọng đến mức này rồi sao? Sao anh lại tự hành hạ bản thân như thế? Lưu Tư Dạ lạnh lùng nhìn tôi. Đừng động vào điện thoại của tôi. Nói xong, quay người trở về bàn làm việc. Tôi dõi theo bóng lưng cao lớn của anh. Anh không muốn em, cũng không đổi ảnh của em. Vậy anh còn tìm người mới thế nào? Bóng lưng anh khựng lại, nhưng không quay đầu. Kiếm được rồi thì đổi. Nhưng sự thật là anh căn bản không có ý định đổi. Dù có tìm được cũng sẽ không thay đổi. Tôi nhìn anh trở lại bàn làm việc, khẽ thở dài một hơi. Chỉ mình tôi nghe thấy. Lưu Tư Dạ hôm nay bài xích em bao nhiêu, thì Lưu Tư Dạ của quá khứ từng cưng chiều em bấy nhiêu. Người đàn ông này luôn cực đoan như vậy. Tôi ngồi trong khu tiếp khách, nhìn từng nhân viên nối nhau vào báo cáo công việc, giao tài liệu, hồ sơ. Cho tới khi tan làm, tôi mới rời đi. Lan Kha hẹn tôi tối nay đi tắm suối nước nóng. Ngày mai còn phải chụp ảnh quảng bá cho chương trình. Lưu Tư Dạ nhìn tôi không nói lời nào, ánh mắt tối đi vài phần. Tôi lại cười nói, anh yên tâm, vệ sĩ của anh vẫn luôn theo sát em mà. Anh lạnh giọng hỏi, em về bao nhiêu ngày rồi? Tôi cười đáp, 1 tuần rồi. Sắc mặt Lưu Tư Dạ lập tức trầm xuống, giận đến mức muốn bốc cháy. Người cuối cùng mà em nhớ tới chính là anh. Vì yêu anh quá sâu, em nguyện quay về tự chữa lành trái tim anh. Bỏ lỡ anh một lần, em dùng cả cuộc đời để bù đắp. Anh từng vì em mà gần như mất hồn, em trở về chỉ để bù đắp, yêu anh lần nữa. Cả thế giới bỏ anh, em nguyện đứng bên anh đến cùng. Người từng chịu tổn thương nặng nề nhất vì em, vẫn là người em yêu nhất. Từng khiến anh đau đến chết lặng, em trở về chỉ để yêu anh nhiều hơn. Dẫu muộn màng, em vẫn chọn chạy về phía anh. Em trở về, không phải để giải thích, mà để yêu anh thêm lần nữa. Vì anh, em chấp nhận kiêu ngạo lùi bước, chỉ để ở bên anh. Tất cả những năm tháng trống trải của anh, để em lấp đầy bằng tình yêu này. Bỏ lỡ một lần, em chẳng dám để anh lạc mất lần thứ hai. Quay về giữa vạn lần tổn thương, chỉ vì trái tim vẫn thuộc về anh. Dẫu cả thế giới phản đối, em vẫn chọn anh, chỉ anh mà thôi. Anh từng là chốn đau thương nhất của em, cũng là chốn em nguyện trở về. Anh lạnh lùng bao nhiêu, là vì từng yêu em đậm sâu bấy nhiêu. Em trở lại, chỉ để chạm vào vết thương chưa lành của anh, và yêu anh bằng tất cả. Thế giới rộng lớn đến đâu, cũng không ngăn nổi em tìm lại anh. Lưu Tư Dạ, cả đời này em chỉ nguyện được ở bên anh. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.